Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái bánh đậu xanh kết hợp với khoai lang, vừa thơm vừa ngon mà màu sắc lại bắt mắt nữa. Bánh nướng chảo không có cần dùng lò nướng, dễ dàng, mềm dẻo thơm phức, có thể hấp và nướng gì cũng ngon hết á. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện bánh ngọt ngon này luôn nha. Đầu tiên là mình có nấu ở đây 300g đậu xanh khô, ngâm cho mềm rồi cho thêm 800ml nước, mình nấu cho nó chín, không có cần phải khô quá đâu, miễn chín là được. Còn này là một củ khoai lang tím nè, củ này khi còn sống là 200g á, cũng hấp chín lên. Rồi mình dùng cái cối xay mini, các bạn sẽ cho khoai lang vô mình xay trước. Cái cối này thì bấm vào góc trái video á, mình có để link sản phẩm á, bấm xem sản phẩm là hiện ra, có giá cả chi tiết luôn. Các bạn có thể chọn mua ủng hộ mình nha. Thêm vào chút xíu nước để mình xay cho nó dễ. Xay cũng nhanh lắm, các bạn nhấn chút xíu là nó mịn nè. Thì cái lượng nước cho vào một chút xíu nữa mình sẽ nói chi tiết hơn, cho cái bánh nó vừa nước xay và vừa nước cho vào. Rồi sẽ đổ hết ra cái thau nha. Khoai lang tím này nó có tinh bột và cái màu sắc nó cũng đẹp nữa. Nếu các bạn không có khoai lang tím thì mình dùng khoai lang bình thường, cũng phải cho chút xíu cái nước màu lá cẩm vô để tạo cái màu tím hồng cho bánh nó mới ngon. Rồi bây giờ tiếp theo là cho phần đậu xanh vô để xay. Đậu xanh này mình nấu nó chín nhưng mà nó còn hơi ẩm ẩm chút xíu, vì mình cũng xay cũng cho nước nên không có cần phải nấu cho nó cạn quá đâu. Cũng thêm vô chút xíu nước xay cho nó dễ. Nhấn chút xíu là nó nhanh lắm, các bạn khỏi cần phải lấy cái cối sinh tố ra. Rồi vậy là nó mịn này nè, nhấn sơ qua là nó mịn liền, 1 phút là nó mịn nè. Rồi cũng cho hết vào cái thau. Mình sẽ chia cái đậu xanh này ra 2 lần để xay, tại vì cái cối hơi nhỏ nè, xay vậy nó nhanh hơn, chứ các bạn để đầy quá là xay nó khó mịn. Để ít ít vậy nè, xay nhanh lắm. Xay xong hết 2 loại rồi nè, bây giờ các bạn trộn sơ lại một cái màu tím khoai lang khi mà hấp bánh lên nó đẹp lắm. Rồi mình dùng tiếp là nửa lít nước cốt dừa nha, nước cốt hơi đặc để cho bánh nó béo ngon. Cho hết nửa lít vô luôn. Hồi nãy là tổng cái lượng nước mà mình xay đậu và xay khoai lang luôn là 200ml, thì mình thêm vào nửa lít nước cốt dừa nữa là tổng cộng chất lỏng mình dùng 700ml. Thì mình cho theo chút xíu muối cùng với 200g đường cho bánh của mình nó ngọt ngon nha. Trộn đều tất cả lên cho đường nó tan ra. Cái hỗn hợp này các bạn thấy là nó sẽ không có quá lỏng đâu, nó sẽ hơi sệt chứ lỏng quá thì cái bánh nó cũng mềm không ngon. Rồi mình sẽ trộn vào đây 200g bột mì đa dụng để cho cái bánh của mình nó dai mà dai mềm. Trộn đều trước một cái nha, khuấy nhẹ nhẹ vậy nè. Còn các bạn kỹ hơn thì cho bột vô từ từ mình trộn thì nó nhanh tan, nó không có bị ốc trâu. Còn vậy thì mình khuấy hơi lâu một chút nhưng mà nó cũng tan. Rồi tiếp theo là 200g bột năng, mình cũng cho vô luôn để tạo độ dai cho bánh. Mình dùng 2 loại thôi, bột mì đa dụng và bột năng, chứ không có dùng bột gạo. Còn các bạn thích cái bánh của mình nó mềm, nó không có quá dai thì mình thay bột năng bằng bột gạo cũng được luôn. Trộn thật là đều nha. Bên đây thì bắt cái chảo lên, mình cho vô một ít bơ thực vật nè để quét cái chảo để cho bơ nó cũng thơm. Khi bơ tan chảy ra hết rồi thì mình dùng cái rây lọc phần bột này qua, cho cái phần lợn cợn ốc trâu nó được mịn hơn. Các bạn trộn đều nha. Còn cái phần mà khoai lang mà nó còn chưa tan mịn thì chút nữa mình vàng mình lấy qua hết luôn, chứ đừng có bỏ. Khoai lang cho vào thì khi nướng bánh ra cái màu tím nó mới đẹp. Cho hết qua luôn. Chia ra 2 chảo để nướng. Nhớ đậy nắp để lửa thiệt là nhỏ, mình xay cái chảo cho nó chín đều. Chảo bên này mình cũng quét bơ cho nó nóng chảo rồi cũng gót bột vô luôn nha. Chia ra làm 2 chảo một chảo này là 22 và một chảo là 26. Cũng đậy nắp lại. Các bạn hông lửa nhỏ thiệt là nhỏ của bếp ga luôn cho nó chín đều bên trong, nó không có bị cháy khét ở dưới mà ở chính giữa nó còn lỏng bột. Mình nướng một cái mặt bánh ở bên dưới vậy là khoảng 15 phút nha. Nhớ để lửa nhỏ, đậy nắp cho nó có hơi, nó chín đều. Khi mà mình mở nắp ra mình thấy bột nó khô hết rồi nè,
Thì bây giờ sẽ kiểm tra cái mặt đế bánh ở bên dưới, nếu mà nó vàng đều thì mình trở. Còn nếu mà nó chưa có vàng đều á, thì các bạn phải nướng thêm. Chứ không thôi á, nướng nó trắng quá nó cũng không thơm. Bây giờ sẽ trở cái mặt ở trên này xuống mình nướng thêm. Nướng phải 2 mặt bánh thì bột ở chính giữa nó mới chín đều và cái bánh của mình nó mới thơm ngon. 2 mặt bánh mình đã nướng xong rồi nè. Bây giờ mình cho nó ra nha. Mặt ở bên dưới và mặt ở bên trên phải vàng vàng vậy nó mới thơm nè. Cho ra hết luôn. Rồi cái nướng cái bánh tiếp theo cũng cho nó chín vàng đều 2 mặt, cũng lấy ra luôn. Nướng lò thì các bạn chỉnh nhiệt trên dưới thì mình nướng nó sẽ nhanh hơn, không cần phải trở bề giống như nướng chảo. Nhưng mà mình chia sẻ cách này để cho các bạn không có lò nướng thì cũng có thể có bánh ngon luôn, không cần phải dùng lò nướng. 2 mặt bánh vàng đều thơm phức à. Có bơ ở bên trong á, khi nướng lên nó dậy mùi thơm lắm. Bánh khoai lang kết hợp với đậu xanh, béo béo bùi bùi. Chờ nó nguội bớt thì mình cắt bánh ra nha. Cái bánh này phải để thiệt là nguội á, nó mới dai và nó béo. Còn mà nó còn ấm ấm á, là nó hơi mềm chút. Bánh này mình làm là còn ấm ấm nè, chưa có nguội quá đâu. Cắt nhỏ nhỏ ra. Nướng lên là nó thơm lắm, thơm hơn bánh hấp. Nhưng mà các bạn muốn hấp cũng được nữa. Cho vào cái khuôn rồi cái mình hấp quét sơn lớp dầu á, hấp cho nó đừng có dính khuôn. Đây bánh ngon quá chừng nè, dẻo mềm thơm phức. Làm kiểu này để qua ngày hôm sau ăn càng ngon nữa đó. Nó sẽ dẻ và nó dai hơn, độ béo nó cũng tăng hơn. Nó không có bị hư gì đâu, không có cần phải hấp nóng lại. 2 ổ bánh. Mình làm cũng vừa không có quá dày nha. Còn nếu các bạn mà nướng dày quá, nướng chảo nó chín không kịp ở bên trong đâu. Phải làm mỏng mỏng vậy nó mới chín đều. Rồi cái mình nướng 2 mặt. Cái nào cũng thơm phức. Có 2 loại nguyên liệu mà ra cái bánh nó còn ngon hơn cả bánh khoai môn hấp và bánh bò nướng luôn. Làm khoai lang để tạo cái màu tím. Còn ngoài ra không có khoai lang thì các bạn dùng khoai môn. Mình xay ra cũng ngon, thêm chút xíu nước lá cẩm á. Nhìn cho cái màu sắc nó hấp dẫn cũng ngon luôn. Nướng càng vàng thì càng thơm à. Mình trộn bột vậy nó không cứng đâu. Đây nó dẻo vậy nè. Nó dẻo mà nó dẻo mềm, dai dai nhẹ nhẹ nha. Chứ nó không cứng. Bánh này còn ấm đó, chứ để nguội một chút là nó dai nhiều hơn. Ăn nó không có bị ngán và để tủ lạnh ăn nó cũng không cứng nữa. Các bạn để ngăn mát tủ lạnh đi mình ăn càng ngon á. Ngon lắm, lạ miệng, dễ dàng thì các bạn vào bếp thực hiện thử cho cả nhà thưởng thức nha. Vui lòng đăng ký kênh ủng hộ mình và bấm vào góc trái video lựa chọn xem sản phẩm ủng hộ kênh mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.